Hello, everybody. Welcome back. Welcome back to another lesson of Unit 7, right? For Friends Global 11. Ok, rồi bây giờ thì hôm nay bài học của mình sẽ là Writing. Đây là một cái video thầy sẽ giải thích nho nhỏ những cái phần mà các bạn có thể là sẽ cần phải được nghe lại thêm một lần nữa, được ha, sau cái giờ học ở trên lớp. Ok, thì ngày hôm nay là cái phần Writing của mình là sẽ về tập viết một cái School Magazine Entry và chủ đề là về Your Favorite Book. Thì cái School Magazine Entry thì bạn sẽ hiểu đó là một cái bài viết sẽ được trình bày ở trong một cái magazine của trường mình. Và ví dụ như là trong cái magazine thì cái chủ đề của tuần nó sẽ là về một cái quyển sách mà bạn thích, và các bạn được yêu cầu là sẽ nộp cái bài viết của mình lên để được chọn. Thì bài viết nào được chọn cho vào in cùng trong cái magazine đó thì nó là một cái entry của mình. Ok, rồi, test number 1, speaking. Work in pairs. What was the last book you read? Okay, what was it about? Did you enjoy it? Why not? Ok, thì trong cái phần này mọi người sẽ có một cái người bạn học với mình, và mọi người sẽ cùng người bạn học đó thảo luận về những câu hỏi này. Đây là những cái câu hỏi mở đầu, là brainstorming questions, để giúp cho mấy bạn có thể làm quen được hơn với cái chủ đề, được ha. Và chủ đề về sách thì nghĩ là một cái chủ đề khá hay, đồng thời cũng là một chủ đề quen thuộc, cũng thường xuyên xuất hiện trong các cái gọi là bài thi nói và viết thông dụng. Thì các bạn sẽ nên chuẩn bị cái ý tưởng cho phần này, nó sẽ rất là có ích. Đây là cái quyển sách mà thầy đang gợi ý cho các bạn, một quyển sách không biết các bạn đã từng đọc qua chưa trên màn hình. Nếu các bạn chưa đọc qua, chưa quen, hoặc là không phải là cái gọi là một trong những cái genre, những cái thể loại mà mình thích, thì các bạn có thể hoàn toàn chọn một cái tựa sách tốt hơn cho mình ha. Alright, test number 2. Read the task and the entry. Did the writer enjoy the book? Did he or she have any reservations? Đầu tiên thì mình sẽ tìm hiểu câu hỏi trước. The task thì ở trong sách cái task mà mình được cho đó chính là Your teacher has asked you to write an entry for the school magazine. Describe the book and say why you liked it. Tức là giáo viên, thầy cô giáo của mình là yêu cầu mình viết một cái entry cho cái magazine, cho trường, cho cái tạp chí của trường. Thì mình cần phải là mô tả cái quyển sách và nói là vì sao mà mình thích nó. Như vậy là các bạn có cái đề của mình nó rất là đầy đủ. Đầu tiên là người ta cung cấp cho mình cái ngữ cảnh, cái context là giáo viên yêu cầu mình viết. Và viết cho ai, viết cho cái gì thì viết cho cái gọi là ban biên tập tạp chí của trường. Nội dung là về một cái quyển sách. Được ha. Rồi, thì trong cái nội dung mà mình nộp lên cho ban biên tập thì mình cần có hai cái ý lớn mà mình cần phải thỏa mãn. Một là the description of your book, tức là một cái phần mô tả cái quyển sách của mình. Cái thứ hai là reasons why you liked it, là những cái nguyên nhân vì sao mà mình lại thích cái quyển sách đó. Được ha, mọi người nhớ là phải đảm bảo đủ hai cái ý này trong cái bài viết của mình. Cái phần tiếp theo các bạn có thể thắc mắc là cái entry này sẽ gồm bao nhiêu chữ. Thì cái test này thì mình sẽ không đề cập đến số chữ, mà số chữ sẽ tùy theo cái sức, cái trình độ, cái khả năng, cái thời gian mình có thể viết được. Thì cái này thì thầy cô sẽ gọi là có cái điều chỉnh phù hợp cho tùy từng đối tượng lớp. Ok, thì mọi người sẽ tham khảo cái entry đã được cho sẵn ở trong sách trang số 93 ha mọi người, 93. Now, have you ever read a book that you just couldn't put down? The Hunger Games was like that for me. Okay. Is That Good? Written by Suzanne Collins in 2006. It sold millions of copies around the world and has been made into a film. It's set in the future in a place called Panem, and it tells the story of Katniss, a 16-year-old girl who competes in the Hunger Games with 11 other children. Only one child can survive the games, and Katniss is not optimistic about her chances. There are lots of twists and turns along the way. What I love about the book is the character of Katniss. She's really strong and sensitive. She's practical-minded and loves freedom. She's also quick at getting the information and memorizing things. I really identify with her. The story is very gripping. It is hard to put the book down once you start reading it. All in all, this book is a real page turner. I absolutely love it
and I definitely recommend it. So if you haven't read it yet, buy it or borrow it. You won't be disappointed. Okay. Như vậy chúng ta đều có thể thấy đó chính là cái bạn mà đã nộp cái entry này lên đó thì thật sự là rất là thích cái quyển sách này. Thì bằng chứng nào cho mình thấy cái điều đó thì các bạn có thể thấy là trong cái đoạn A thì người ta dùng cái chữ đó là you just couldn't put down, right? You just couldn't put down. Đó. Rồi sau tiếp tục lại nhắc lại là it is hard to put the book down once you start reading it, là ở đoạn C. Rồi đoạn D thì lại nói là a real page turner. Rồi I absolutely love. Rồi I definitely recommend it. Rồi vân vân. Thì tất cả những cái yếu tố đó cho mình một cái kết luận là thật sự là nhân vật rất là enjoyed the book. Thật sự là người viết rất là enjoyed the book. Và câu hỏi là did he or she have any reservations? Thì để mình hiểu cái câu này á, mọi người sẽ cần phải biết đó là have reservations about something, có nghĩa là mình có một cái không chắc chắn, có một cái gì đó còn nghi ngại về một cái điều gì đó. Thì gọi là có reservations hay không thì ý người ta đang muốn hỏi mình là the writer, cái người viết, the writer of the entry, cái người viết cái entry này á, là có bất kỳ một cái gì đó mà làm cho họ lưỡng lự không thích không. Ví dụ như nếu người ta dùng những cái chữ như là I fairly like the book thì là không thích lắm. I rather like thì có thể là thích đó, thích nhiều hơn chữ fairly rất là nhiều luôn. Nhưng mà I absolutely love, oh my gosh, như vậy chắc chắn là rất là thích rồi, không có một cái reservations nào đâu. Như vậy thì mình sẽ có cái phần câu trả lời mà thầy gợi ý, đó chính là the reader enjoyed the book very much. Okay, rồi mọi người tiếp theo. Task number 3, rewriting strategy number 1. Now we'll read it out loud together, okay? The first one, in the first paragraph, attract the reader's attention. You can do this by addressing him or her directly, especially with questions. Number 2, use an appropriate style for the target audience. And number 3, choose a good title for your entry. All right. Now, let's answer the questions together. Sau khi mình đã đọc cái strategy 1 rồi, thì mình sẽ xem xét xem là the writer of the entry, right? The writer of the given entry có làm giống như những gì mà trong strategy này nói hay không? Hay là thỏa mãn được bao nhiêu phần trong cái số những cái gọi là strategies được đề ra? Là những cái steps được đề ra. Ví dụ như vậy thì mình có là câu hỏi đầu tiên, does the writer address the readers directly? Number 2, is the style formal or informal? And the last question, which title is better? Let's see. The writers does address the readers directly because she asks the reader the question, have you ever read a book that you just couldn't put down? Is the style formal or informal? Yes, the style is informal and lively. And the last one, which title is better? It's number 2. Number 2 is too long. Right. So the title is better. Which title is better? Thì trong cái title này các bạn sẽ phải xem xét cái title mà sách giáo khoa đã đưa cho mình. Thì các bạn thấy cái title của mình có những cái title nào? Đầu tiên là My favorite book, The Hunger Games. Và this is probably one of the best books that I have ever read. Câu thứ hai thì giống như nó là một câu văn hoàn chỉnh luôn rồi. Một câu văn hoàn chỉnh luôn và nó có cả finite verb. Is, this is. Thì nó quá là dài. Thường tựa đề thì mọi người sẽ thấy là như số 1 thì nó sẽ phù hợp hơn. Number 2 is too long. Cho nên là mình sẽ chọn number 1. Right, title number 1. Cụ thể thầy đọc lại nhé. Đó là My favorite book, The Hunger Games. Okay. Tiếp theo, task number 4. Read writing strategy 2. Give your entry a logical structure. Divide it into paragraphs, each with its own focus. The conclusion should restate the main idea given in the introduction, but using different words. It should also include a recommendation. Okay. Như vậy các bạn sẽ có những cái lưu ý, đó chính là thứ nhất là mình cần một cái
structure, một cái structure logical, tức là một cái structure hợp lý cho cái bài viết của mình. Nó cần phải được phân đoạn, mỗi đoạn cần phải có một cái trọng tâm cụ thể, và các trọng tâm này phải được sắp xếp theo một thứ tự hợp lý, có nghĩa là các đoạn nó cũng phải được sắp xếp theo một thứ tự hợp lý đó. Cái thứ hai đó là cái conclusion. Cái conclusion rất là quan trọng. Các bạn biết là khi mình viết một cái bài viết thì phần mở đầu và phần kết thúc nó quyết định cái ấn tượng chung của bài rất là nhiều. Và nếu như phần mở bài nó không khớp với thân, hoặc là phần kết không khớp với phần mở đầu và phần thân, thì cái bài viết của mình sẽ bị ảnh hưởng, sẽ bị đánh giá rất là thấp, cho dù là ngôn ngữ mình sử dụng có tốt đi chăng nữa. Thì các bạn nhớ là the conclusion should restate the main idea given in the introduction. Nhưng mà sử dụng từ khác thôi. Mấy bạn hay thích sử dụng gọi là cái cụm từ là paraphrase, một cái cụm từ rất là làm mưa làm gió trong cái thời buổi bây giờ, đúng không? Các bạn nhớ là use different words. Okay. It should also include a recommendation. Có thể làm thêm một cái recommendation. Thì đối với riêng cái dạng entry mà nhận xét về một cái gọi là quyển sách mà mình thích, thì mình có thể thêm cái phần là phần recommendation cho cái conclusion của mình nữa. Alright. Rồi, thì bây giờ mình sẽ trả lời những câu hỏi về những cái chi tiết cũng như là ý chính mà có được đề cập trong bài theo gợi ý của 4 câu hỏi trên màn hình các bạn đang nhìn thấy nhé. Number 1. Does the writer describe the plot and characters? Cụ thể là mình sẽ tìm cái đoạn mà describe the plot and characters. Được ha? Number 2. In which paragraph does the writer mention something he or she likes? Number 3. Which paragraph? Right? Nhớ là mình phải tìm cái đoạn nha. Rồi, thông tin mình cần tìm là gì? Là background information about the book. Và cuối cùng là tìm cái đoạn mà the writer recommends the book. Ok? Rồi, câu trả lời của mọi người là gì? Sau khi mình đã đọc xong. Number 1, B. Number 2, C. Number 3, paragraph A. And number 4, paragraph D. Okay, thank you. Let's move on to the next task. Task number 5. Which tense does the writer use to describe the plot and characters? The tense, right, is the present simple tense, right? The present simple tense. The writer uses the present simple tense in the article. The writer uses the present simple tense in the article. Okay. Now task number 6, practice on language. Complete the useful phrases with the words below. Underline them in the sample. We have a couple of words here. We have page, recommend, set, tells, and twist. All of them taken from the entry that we read together at the beginning of this lesson, right? Okay, so now, describing stories. The first line, it's set in place or time, tức là cái bối cảnh nó được lấy lúc nào. Number 2, it tells the story of, tức là nó kể về câu chuyện của ai. There are lots of twists and turns, có rất là nhiều những cái chuyển biến trong cái câu chuyện đó, tạm gọi là vậy đi ha. Twists and turns, có rất là nhiều những cái khúc mắc, khúc quanh co trong câu chuyện đó. Rồi, number 4, it's a real page turner, có nghĩa là mình đọc xong mình không dừng được, mình không bỏ xuống được, mà mình cũng không có dừng ở một trang được, mình cứ muốn lật tiếp các trang để xem coi là chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo, nên là rất là cuốn hút đó. Cho nên là mấy bạn còn nhớ cái tính từ mà người ta sử dụng trong cái entry đó là gripping không? Cho nên là khi mấy bạn có được những cái sample tốt, cho dù là speaking and writing, mọi người hãy nhớ là always keep a vocabulary notebooks with you, okay? So that you can write things down, especially really useful things that you can use yourself. Number 5, I would definitely recommend it. Okay. Alright, so the last task of all. Do the task and exercise number 1. Có nghĩa là bây giờ các bạn sẽ đến lúc là để mình tự viết cái entry của mình ra. Follow the advice in the strategies. Mình có 2 strategies, right? Writing strategies 1 and 2. And use the structure of the sample. And use phrases from exercise number 6. Các bạn hãy cố gắng mô phỏng lại ha. Bạn hãy cố gắng mô phỏng lại một cái bài viết nó thiệt là tốt ha. Và hy vọng là mình sẽ viết được tốt như là cái sample entry.